Kiếp trước, mình bị cô nàng giả danh tiểu thư xem như cái gai trong mắt. Cô ấy chơi mình một vố đau điếng luôn. Sống lại một lần nữa, mình bất ngờ được kết nối với một hệ thống siêu ngầu. Chỉ cần hoàn thành nhiệm vụ, mình có thể làm mọi người nghe được suy nghĩ xấu xa của Liễu Như Yên. Mình thầm cười trong bụng. Vở kịch hay cuối cùng cũng bắt đầu rồi. Khi bố tìm thấy mình đang cãi nhau sùm với bác thu mua ve chai, mặt đỏ như gấc. Cái cân của bác ấy hỏng, nhưng bác cứ khăng khăng không chịu nhận. Mình bèn nằm lăn ra đất làm ầm lên cho vui. Dân làng ơi, bác Lưu thu ve chai hơi không phế chút nào. Trừ bớt tiền của bác ấy đi nhé. Sau này bán ve chai cứ tìm cô Lý là chuẩn nhất. Bác Lưu chịu không nổi kiểu la hét của mình, đành đưa tiền cho mình. Mình vui vẻ đếm tiền, thích ghê. Đúng lúc đó, một anh chàng bảnh bao mặc ve si không nhịn được nữa, quỳ xuống trước mặt mình luôn. Anh ấy khóc nức nở, không kiềm được. Mình được đưa về nhà họ Liễu, trở thành tiểu thư cành vàng lá ngọc. Ở nhà, Liễu Như Yên cứ tìm cách gây khó dễ cho mình, muốn đuổi mình ra khỏi nhà. Sau đó còn thuê người dẫn mình đi lạc, lừa mình vào tận rừng sâu. Mình lạc trong núi hoang vắng lạnh lẽo, bị làm khổ suốt 10 năm trời. Cuối cùng còn buồn bã ra đi. Ai ngờ mình lại được sống lại lần nữa, hồi sinh ngay trong phòng bệnh quen thuộc này. Mình bảo bố mẹ, phòng này đẹp quá, con không quen ở đâu. Bố mẹ nghe xong liền khóc à. Con gái ngoan, mình đi kiểm tra sức khỏe nhé. Con cứ yên tâm ở đây là được. Bố mẹ xin lỗi con nhiều lắm. Thật sự xin lỗi con. Mình ngoan ngoãn nghe lời. Lúc tỉnh dậy, cả người đau nhức run rẩy. Trong phòng chỉ còn lại Liễu Như Yên. Liễu Như Yên cười nhếch mép trêu chọc. Chị nghĩ mình là ai chứ? Bố mẹ tin chị về làm con ruột, chỉ để cứu con trai họ thôi. Tức là anh trai của chị đó. Anh ấy bị bệnh nặng lắm. Rồi cô ấy cảnh báo, đừng mơ mộng làm tiểu thư nữa nhé. Chị mà đòi so kè với tôi à? Mình giật mạnh dây chuyền nước, run run đứng dậy, chậm chạp bước ra hành lang, đứng trước phòng anh trai. Nhìn qua cửa sổ thấy cả nhà 4 người, vui vẻ nói cười. Còn mình thì như người thừa vậy. Đột nhiên có tiếng vang bên tai, vào đi. Vào đi nào. Mình bị làm phiền đến rối cả đầu. Vô tình va phải xe đẩy bên cạnh, phát ra tiếng động lớn. 4 ánh mắt trong phòng ngạc nhiên nhìn mình. Bố mẹ giật mình gọi, Tiểu Ngư. Con làm gì ở đây vậy? Anh trai ngơ ngác hỏi. Bố mẹ biết cô gái này sao? Bố mẹ ấp úng, biết mà. Biết thì vào đây đi. Vào nói chuyện nào. Khoảnh khắc mình bước vào phòng, một âm thanh điện tử vang lên, anh em gặp nhau. Nhiệm vụ hoàn thành. Phần thưởng sẽ sau 5 giây. Mình ngẩn ra. Anh trai hỏi, em cũng là bệnh nhân ở đây à? Anh chưa gặp em bao giờ. Mình hít sâu một hơi, cười nhẹ, đúng rồi. Em là Liễu Thiên Vũ, cũng là bệnh nhân. Mới ở giai đoạn đầu thôi. Rất vui được gặp anh. Rất vui luôn ấy. Đột nhiên giọng Liễu Như Yên vang lên, ha ha. Cười chết mất, Liễu Thiên Vũ này bịa chuyện giỏi thật. Liễu Thần ngốc nghếch vậy mà cũng tin. Nếu anh ta biết đây là em gái ruột, con phải làm bao nhiêu thứ để cứu anh ta. Lấy máu, hiến tạng, lại còn hiến thêm nữa. Không biết anh ta sẽ nghĩ sao đây. Chắc xấu hổ đến mức không dám sống luôn. Ha ha, mà anh ta không còn nữa thì tốt hơn. Tuần nào cũng phải đến thăm 3 lần. Chán muốn xỉu. Mùi thuốc khử trùng ở bệnh viện khó chịu ghê. Nếu không vì anh ta, tôi đã đi nhảy nhót ở quán rồi. Thật phiền, biến đi cho rồi. Mọi người sững sờ luôn. Đồng loạt nhìn về phía Liễu Như Yên. Đặc biệt là Liễu Thân. Đôi mắt mệt mỏi của anh mở to kinh ngạc. Như Yên, em. Anh ơi, anh sao vậy? Mặt anh trông tệ quá. Liễu Như Yên nhẹ nhàng hỏi, làm bộ mặt lo lắng như sắp khóc. Nhưng trong lòng lại nghĩ, Liễu Thân, sao tự nhiên nhìn tôi như thế ma vậy? Hù chết người ta luôn. Anh ta không biết giờ mình xấu xí thế nào đâu. Mặt trắng bệch, tóc thì rụng hết rồi. Mỗi lần nhìn anh ta, tôi chỉ muốn tránh xa. Mắt bố đỏ lên vì tức, nói không ra hơi. Con, ra ngoài ngay cho bố. Mắt Liễu Như Yên ngần ngấn nước. Bị cảnh này làm hoảng, chẳng dám cãi. Cô ấy quay người bỏ đi, nhưng giọng trong lòng lại vang lên. Có gì to tát đâu. Đợi anh chàng này không qua khỏi, tôi sẽ tống khứ luôn con nhỏ kia.
Tiền nhà họ Liễu chẳng phải của tôi hết sao? Mấy người này, cứ chờ xem, ai trụ được lâu hơn ai. Đợi già yếu hết đi, tôi sẽ làm họ tức chơi cho vui. Đều tại con nhỏ xui xẻo kia. Đến bệnh viện là y như có chuyện. Thật là đen đủi. Tối nay tôi phải đi nhảy nhót. Vui chơi cho đã, để xua tan cái xui xẻo này mới được. Mặt bố mẹ tối sầm lại. Liễu Thân nhìn mình, khó nhọc nói. Bố mẹ, nói thật cho con biết. Cô gái này là ai? Bố thở dài im lặng. Mẹ thì nước mắt lăn dài. Anh trai thấy vậy hiểu ra mọi chuyện. Anh ấy cuối cùng hỏi câu mà kiếp trước mình muốn biết nhất. Mà cũng chẳng dám hỏi. Nếu đúng là vậy, sao bố mẹ dùng em ấy để cứu con chứ? Mẹ vừa khóc vừa hét lên. Gọi bác sĩ mau. Mau gọi bác sĩ. Bố vội vàng chạy ra ngoài tìm bác sĩ. Về nhà với bố mẹ thì đã khuya lắm rồi. Phòng mình đầy ắp đồ xịn sò. Nhìn hoa cả mắt. Chẳng biết là vì áy náy hay muốn đổi chắc gì đó. Kiếp trước mình chưa từng dùng mấy thứ này. Toàn bị Liễu Như Yên cuốn mất. Mỗi lần cô ấy đều khoái chí nói. Liễu Thiên Vũ, nhìn cậu xem. Xứng với mấy thứ này không? Cậu chỉ là người giúp nhà họ Liễu thôi. Đừng mơ làm tiểu thư cành vàng nhé. Đừng tưởng mình là tiểu thư thật đấy. Mình nhớ có lần, bố nhận ra chiếc vòng tay trên tay Liễu Như Yên, vốn là mua cho mình. Bố hỏi, chuyện này là sao? Liễu Như Yên khóc lóc thảm thiết. Thiên Vũ không thích, vứt đi mất. Con thấy tiếc tấm lòng của bố, nên nhặt lại. Rửa sạch rồi đeo thôi. Con xin lỗi. Con nhặt từ thùng rác lên thật. Rửa sạch lắm rồi. Xin lỗi mà. Con biết lỗi rồi. Đồ của Thiên Vũ. Dù cậu ấy không cần, con cũng không dám đụng nữa. Mình muốn giải thích lắm, nhưng mãi nhớ lời bố nói. Thiên Vũ, bố xin lỗi con. Mẹ không biết con thích gì. Ăn xong, bố mẹ đưa con cái thẻ. Con thích gì thì mua nhé, được không? Mình hiểu mà. Họ càng áy náy với mình, càng muốn dùng đồ đạc để bù đắp. Nhưng sao họ lại tin mình là người sẽ vượt qua của bố chứ? Cảm giác lạnh thấu xương luôn ấy. Nhưng lòng tự trọng và sự cứng đầu khiến mình im thìn thít. Có lẽ vì vậy mà kiếp trước Liễu Như Yên mới dám thoải mái bắt nạt mình. Còn giờ, khi mình đang nhẹ nhàng để mấy món đồ này, bỗng nghe tiếng ổ khóa ngoài cửa xoay tạch tạch. Mình giật mình nhảy dựng lên. Ai đó, đừng vào nha. Liễu Như Yên khoái chí nói. Thấy chưa, sự riêng tư của cậu chẳng đáng gì đâu. Dù sao đây cũng là nhà tôi mà. Mình tức đến mức tóc tai cũng run theo luôn. Nhưng vẫn cố bình tĩnh nói với cô ấy. Tôi mời cậu ra ngoài nhé. Nhưng Liễu Như Yên lại nổi điên lên. Cô ấy la hét sùm rồi lao về phía mình. Dựa vào đâu chứ? Đây là nhà tôi. Cậu có quyền gì mà bảo tôi ra ngoài? Đồ nhà quê như cậu mà cũng đòi lên mặt sao nổi. Bộ dạng hung dữ của cô ấy, đến bà phù thủy trong phim cũng phải chào thua. Cô ấy gào lên, cậu giả vờ gì chứ? Thật ra cậu thích lắm đúng không? Mỗi lần cậu phải giúp nhà này, bố mẹ lại cho cậu cả đống đồ ngon lành. Nói chẳng ra cậu chỉ là người giúp việc nhà họ Liễu thôi. Đắc ý cái gì chứ? Con làm bộ mặt buồn rầu như kiểu khổ làm ấy. Nói cho cùng, Liễu Thiên Vũ, cậu đúng là chuyên gia gây rắc rối. Đi đâu là ở đó có chuyện buồn. Mẹ nuôi của cậu đã ra đi rồi chưa đủ sao? Giờ đến anh trai cậu cũng bị cậu làm liên lụy nữa. Cậu đúng là ngôi sao xui xẻo chính hiệu. Mình tức đến mức không chịu nổi nữa. Liễu Như Yên, tôi cảnh cáo cậu, đừng nhắc đến mẹ nuôi của tôi. Nhưng Liễu Như Yên lại cười phá lên như nghe chuyện hài hước lắm. Cô ấy cười nghiêng ngả. Tôi cứ nói đấy, thì sao nào? Bà cô già nua xấu xí đó, dắt theo một đứa con nhỏ chẳng ra gì. Lắm chuyện lắm đờ ra mơ, chẳng phải mẹ ruột. Cuối cùng còn bị chính đứa nhỏ đó làm khổ nữa. Cậu nói xem có buồn cười không? Tiếng cười độc ác của cô ấy chưa dứt, mình lao tới đẩy cô ấy xuống đất luôn. Những ngày bị Liễu Như Yên bắt nạt khó quên. Những năm tháng khổ sở trong núi sâu, tất cả hiện lên trong đầu mình như một cuốn phim. Mình ra tay mạnh lắm. Liễu Như Yên từ kiêu ngạo ban đầu, sau đó khóc lóc xin tha. Bố mẹ vội chạy đến.
Thấy cảnh này thì sững sờ luôn. Giọng bố giận dữ vang như sấm. Mấy đứa làm loạn gì thế? Nhà này chưa đủ rắc rối hay sao? Liễu Như Yên nhanh chóng chen vào. Thiên Vũ, xin cậu. Tha cho tôi đi, đừng làm gia đình thêm phiền nữa. Tôi đau lắm luôn ấy. Nếu cậu không thích thấy tôi đi là được. Nhưng cậu cũng đừng làm ầm lên thế chứ. Cô ấy bỏ đến trước mặt mẹ. Khóc lóc thảm thiết. Mẹ, cảm ơn mẹ đã nuôi con bao năm. Giờ bố mẹ đã tìm được Thiên Vũ rồi. Con mai sẽ đi thôi. Mẹ thấy cô ấy tỏ ra đáng thương vậy. Cơn giận ở bệnh viện tan biến hết. Mẹ đỡ Liễu Như Yên dậy. Như Yên, sao con lại nghĩ vậy chứ? Con mãi mãi là con gái của mẹ. Đừng nói ngốc nghếch nữa. Đi đâu mà đi? Mẹ chẳng buồn hỏi rõ đầu đuôi. Đã vội quay sang mắng mình. Thiên Vũ, sao con lại làm thế? Hai đứa đều là con của mẹ. Con tranh giành cái gì chứ? Lại còn làm ầm lên thế này. Mấy tật xấu này của con đúng là phải sửa đi. Mình đứng ngây ra đó. Lúc này mới thấy đau nhức. Hôm nay mình vừa làm thủ thuật xong. Lại còn ầm ĩ thế này. Đứng còn chẳng vững nữa. Mình nghe thấy một giọng nói vang bên tai không ngừng khuyên nhủ. Nói ra sự thật đi. Nói ra sự thật nào.